Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Hôm trước Bình Khuyên đã chia sẻ cho mình công thức và cách trộn gỏi xoài thịt bò và ai cũng thích. Nhưng mà cũng có vài cô bác anh chị không ăn được thịt bò thì có nhắn với Bình Khuyên là nên làm thịt khác. Làm thịt heo công thức này ngon lắm luôn. Khi nhà có tiệc hoặc là có khách là ai cũng thích, bởi vì gỏi nó không có bị dầu mỡ, bởi vì chua thanh đặc biệt, thịt mềm dai vừa phải, vẫn giữ được cái độ ngọt thịt, không có bị khô hay là bị cứng, không có bị sát nữa. Xoài, hành giữ được độ giòn và thiệt là thơm luôn. Đặc biệt đó là mình trộn và để thiệt lâu luôn, gỏi cũng không có bị ra nước. Thích hợp khi nhà có tiệc có khách mình có thể trộn trước, rất tiện. Bây giờ sẽ cùng làm liền với Bình Khuyên nè. Nguyên liệu ở đây mình có thịt nạc vai, mình sẽ mua cái bắp vai mà giữa hai cái bắp. Thịt vai nó có hai cái bắp hai bên, chính giữa mình chọn cái thịt đó là ngon nhất, không có bị khô xác khi luộc lên. Bây giờ mình sẽ cho vào nồi là 1,2 lít nước. Cô bác anh chị em và các bạn chú ý, ra chợ mình hỏi nạc vai am đó thì người ta đưa cho mình. Để cho thịt thơm thì mình sẽ cho vào đây 20g gừng, 30g hành tím mình cắt nhỏ nhỏ hoặc là đập dập. Cho vào nồi 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê giấm. Mình cho giấm để khi luộc thịt trắng và thơm. Sau đó mình đậy nắp và nấu chờ sôi sủi tăm. Nguyên liệu Bình Khuyên cũng có để bên trên màn hình hoặc là để bên dưới video trong phần mô tả. Một trái xoài xanh này khoảng 500g là còn có cái hột trong đó đó. Xoài ở Đức nó ngọt hơn là xoài bên Việt Nam, mặc dù nó cũng xanh xanh như vậy. Mình có thể làm với lại xoài tượng hoặc là xoài keo. Sau khi nước sủi tăm rồi, mình cho vào đây 800g thịt heo vai, thịt vai heo. Sau đó mình đậy nắp lại và nấu chờ cho sôi. Những cái phần mỡ mình sẽ cắt nhỏ ra như vậy. Bình Khuyên sẽ làm tóp mỡ. Mình lấy cái nồi hoặc là cái chảo dày dày, mình cho 200g thịt có nạc có mỡ như vậy. Mình cho một xíu xi muối, cho khoảng 7 muỗng canh nước và nấu lên chờ cho sôi. Mình Khuyên đậy nắp và nấu lửa lớn luôn. Bây giờ quay lại cái nồi của mình, nó đã sôi rồi. Lúc này mình sẽ hớt và bỏ hết bọt cho sạch. Tiếp tục đậy nắp và mình để lửa thiệt nhỏ nấu khoảng 30 phút. Mình sẽ pha cái giấm chua. Ở đây là 500ml nước. Mình cho 2 muỗng cà phê muối, 5 muỗng canh giấm ăn, loại giấm 5%, 2 muỗng canh đường, Bình Khuyên cân được khoảng 36g. Sau đó mình quậy cho tan đường, muối, giấm. Quay lại cái chảo thịt mỡ của mình, bây giờ nó cạn nước như vậy rồi. Mình sẽ hạ lửa tiếp tục và mình nấu ở đây, chờ cho ra mỡ. Khi mà thịt bắt đầu ra mỡ như vậy, mình để lửa thiệt và nhỏ xuống. Và mình sẽ đảo qua. Sau đó đậy nắp lại tiếp tục nấu lửa nhỏ. 100g của hành tây trắng hoặc là hành tây tím đều được. Mình sẽ cắt lát. Có thể cắt dọc hoặc là cắt ngang đều được. Mình nhớ cắt lát cho mỏng mỏng. Củ hành trong món này mình cắt khoảng 1,5 ly hoặc là tối đa là 2 ly. Mình đừng cắt dày quá. $20 hành tím, mình Khuyên cũng cắt mỏng luôn. Ớt thì một phần mình sẽ cắt sợi. Còn một phần thì mình sẽ bằm nhuyễn. Cùng với lại một tép tỏi bằm luôn. Là như vậy. Sau đó mình sẽ cho tất cả ra tô. Hành tây, hành tím và ớt luôn. Mình cho cái nước giấm đường đã pha vô trong đây. Và nhớ lấy nước thiệt lạnh luôn để cho hành giòn và không bị hăng. Xoài mình gọt vỏ. Và nhớ là mình lấy cái sợi cứng, xanh và cứng. Sau đó thì mình sẽ bào nhỏ ra. Mình Khuyên nghĩ cái sợi là 2,5mm là vừa. Giống như ở đây. Nếu ở Đức thì mình ra Penny mình mua lúc nào cũng có sợi xanh này hết. Sau khi mỡ nó ra như vậy rồi, mình sẽ cho vào đây một tép tỏi cắt lát.
Tiếp tục mình đảo lên cho thơm. Khi tỏi bắt đầu hơi chướm nâu vàng, lúc này mình sẽ đổ mỡ ra luôn. Đây là tóp mỡ đi chút mình trộn vào trong gỏi. Món này ngon là nhờ tóp mỡ này đây, rất đặc biệt. Bây giờ mình pha cái nước trộn, sẽ có 2 muỗng canh đường. Mình khuyên cân 30g. 2 muỗng canh nước mắm, loại nước mắm ngon, 40 độ đạm. 1 muỗng canh nước cốt chanh. 1 muỗng cà phê tương ớt. Nếu không ăn được tương ớt thì có thể mình cho một xíu chanh, đường. Sau đó quậy tan đường rồi mình cho tỏi ớt vô. Nếu mà ăn được cay mình cho ớt cay lại càng ngon. Nhưng thường đám tiệc mình đừng làm cay, có con nít ăn nữa. Bây giờ mình kiểm tra thịt sau khi đã luộc 30 phút. Nếu mình xăm đũa vô nó không có bị ra máu đó thì là được. Như vậy rồi, mình sẽ tắt lửa và mình ngâm trong cái nước này thêm 10 phút nữa. Củ hành sau khi ngâm mình sẽ lấy tay vắt nhẹ cho ráo nước. Sau đó mình sẽ cho chung với xoài. Thịt đã chín, mình ngâm vô trong nước đá lạnh hoặc là nước lạnh chờ cho thịt nguội, vừa giúp thịt trắng, vừa giúp cho thịt không bị khô. Rau trong món này có thể là rau răm, ngò gai, húng quế hoặc là húng lủi. Và mình khuyên lấy rau răm với lại rau húng lủi. Ở nhà có gì mình cho đó. Và mình nhớ cắt nhỏ ra như vậy, 3 hoặc là 5mm. Lúc này mình sẽ cắt thịt ra và cắt nhỏ nhỏ. Tùy theo mình có thể cắt bản lớn hoặc là bản nhỏ, nhưng mà mình cắt hơi mỏng như vậy nè. Cái thịt này nó rất mềm. Mình mua thịt bắp vai, nhớ chọn là cái bắp giữa hai cái bắp á. Cái thịt vai nó 2 cái bắp, mình lấy cái phần giữa lúc nào nó cũng mềm ngon. Hình như ở bên Việt Nam cũng có người gọi là thịt đầu rồng. Sau khi cắt xong á, thì mình sẽ cho ra thau. Cho vào đây 1 muỗng canh nước cốt chanh. Sau đó mình lấy tay mình bóp lên về nè, cho thịt nó chua chua, như vậy nó mới ngon. Nếu mình ăn được chua hơn thì mình cho nhiều hơn. Nước mắm pha lúc nãy mình chừa ở đây 1,5 muỗng để chút mình làm nước mắm chấm. Phần còn lại mình sẽ cho vào trong củ hành với lại xoài là 2 muỗng canh. Mình lấy tay mình bóp, mình trộn đều như vậy nè. Mình khuyên lưu ý mình trộn chứ đừng có bóp nó sẽ bị ra nước, với lại nó sẽ bị mềm xoài. Sau khi trộn thịt đều xong, bây giờ mình sẽ cho vào đây 1,5 muỗng tỏi phi, dầu tỏi phi luôn. Hôm trước Vân Khuyên cũng đã có chia sẻ cách làm thịt nhiều cho mình rồi. Sau đó mình trộn đều lên. Đây là bí quyết giúp cho gỏi không bị ra nước dù cho mình để qua tới hôm sau. Bây giờ mình cho tóp mỡ vô luôn. Khi nào ăn thì mình mới trộn, bởi vì tóp mỡ này nếu mình trộn sớm nó sẽ bị nở ra, nó không có giòn nữa. Rau thơm mình cho một chút xíu, sau đó mình trộn cho thiệt thơm. Đậu phộng rang vàng giả dập, hành phi mình cũng cho vô luôn lúc này và trộn cho thiệt thơm. Sau đó mình sẽ cho thịt vô, hành phi, rau thơm, đậu phộng rang vàng giả dập. Nước mắm còn lại mình khuyên cho hết vô là vừa. Lưu ý là mình trộn chứ mình đừng có bóp quá nó dập. Bây giờ thì đã xong, rất ngon và rất thơm. Vị chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt, hài hòa. Mình trộn cách này dù để cho đến chiều cũng không có bị ra nước. Cũng có khi mình khuyên trộn và không cho rau, không cho tóp mỡ, không cho đậu phộng. Mình để qua hôm sau mình cho thì gỏi như mới. Bây giờ mình cho vô đây 1 muỗng canh nước, sau đó mình trộn lại. Đây là nước chấm. Mình khuyên cho ra dĩa. Như vậy là mình đã xong một món thịt ngon luôn. Ngon như là gỏi xoài bò, gỏi xoài thịt bò. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình mình có một món ngon cho gia đình hoặc là cho đám tiệc, cho ngày Tết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.